Bà nội, cho tôi một phần hoành thánh. Được rồi. Ăn ở đây hay mang đi? Ăn ở đây. Bao nhiêu tiền một bát? 13 tệ một bát. Được rồi, cái này là mấy cái? 1 phần 10 cái. Được rồi, Bạn có muốn túi đựng không? bà bán hàng đến mấy giờ? 8 giờ là nghỉ rồi. Bán mấy ngày rồi? Đã bán 3 ngày rồi. Da của hoành thánh này mỏng quá. Đây là giấm à? Rượu. Rượu ư? Ăn vào không xê được đâu. Loại bỏ mùi tanh. Ừ. Bà làm bao nhiêu năm rồi? Cũng ngon nghét 30 năm. $13 tệ một phần, ngon quá đi mất.